xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo crop top lưới ô vuông như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len canxi. Và ở đây thì các bạn cần phải có 3 cuộn. Và kim móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 3mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần thân áo. Thì để móc được phần thân áo trước đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng đó là 121 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ cho mình 121 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích nữa. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 9 chân mũi móc xích đầu tiên. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 10 là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 2 chân móc 1 và 2 và các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến cuối dòng. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến cuối dòng nha. Ok, sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số ô vuông hiện giờ các bạn đang có là 40 ô vuông. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại, bỏ qua cho mình 2 chân móc đó là chân móc thứ hai và chân móc thứ ba, đâm vào chân móc thứ tư là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, 1 và 2. Sau đó thì bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Ok, sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng cũng chính là mũi móc xích thứ 6, tính từ dưới tính lên là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba và cách móc dòng thứ ba cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, bỏ qua cho mình 2 chân móc, tiếp tục đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ ba. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số ô vuông sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 40 ô vuông. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 28. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 28 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 28 rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc 2 phần vai cho mình. Thì để móc được 2 phần vai thì các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số ô vuông là giống nhau, là gồm có 11 ô vuông cho mỗi phần, và phần thứ hai là phần còn lại. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha. Ok, để móc dòng thứ 29 của phần thứ nhất thì đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. 1 2 3 4
5 và 6. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại, bỏ qua cho mình 2 chân móc và đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là cái dòng bên dưới mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng của phần thứ nhất. Và sau khi mà các bạn đã móc đến cuối dòng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ 29 của phần thứ nhất, và tổng số ô vuông hiện giờ các bạn đang có là 11 ô vuông. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 30, và cách móc dòng thứ 30 sẽ tương tự giống như là dòng thứ 29 mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 30 và còn lại một ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 30 và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng, cũng chính là mũi móc xích thứ 3. Tính từ dưới tính lên trong tổng số 6 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã móc lên á, và các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc kép. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 30 rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 31, và bắt đầu từ dòng thứ 31 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 29 mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 34, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34. Ok, sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 của phần thứ nhất rồi thì các bạn đã móc xong phần thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc phần thứ 3 cho mình, và cách móc phần thứ 3 sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 3 thì các bạn sẽ có được một mặt thứ nhất như thế này. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc mặt thứ hai như mình đang móc, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tạo phần vai bằng cách là các bạn sẽ nối phần thứ 3 của mặt thứ nhất với lại phần thứ nhất của mặt thứ hai, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Như vậy là các bạn đã tạo xong phần vai thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc phần thứ 3 của mặt thứ hai cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ tạo phần vai thứ hai bằng cách là các bạn sẽ nối phần thứ 3 của mặt thứ hai này với lại phần thứ nhất của mặt thứ nhất, và cách nối sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối hai phần rì nằm ở hai bên cho mình, và các bạn sẽ nối từ dòng thứ 14 cho đến dòng thứ nhất. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần rì nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để nối phần rì nằm ở phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên này. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 14 thuộc mặt thứ nhất và mặt thứ hai là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua hai chân mũi đầu tiên này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ nối hai mặt này lại với nhau bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Tiếp tục các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 14. Sau đó thì kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào thì một chân mũi là sẽ nằm ở phần giữa của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp là nằm ở phần đầu của mũi móc kép. Như vậy chân mũi kế tiếp là các bạn sẽ đâm vào phần giữa, tức là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ. Sau đó thì kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nằm ở phần đầu. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của mặt thứ nhất và mặt thứ hai và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến cuối dòng, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ nhất nha.
Sau khi mà các bạn đã móc đến cuối dòng rồi thì các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay trái, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua nối phần rì nằm ở phía bên tay phải cho mình, và cách nối cũng sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay phải nha. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần tay áo cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 14, cũng chính là điểm giao nhau giữa mặt thứ nhất và mặt thứ hai là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên của dòng thứ 14 này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ nhất của phần tay áo. Và để móc lên dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc, đó là chân móc nằm ở chính giữa của mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp là nằm ở phần đầu của mũi móc kép. Sau đó thì kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, bỏ qua cho mình một chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu làm lại các bước. Đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, bỏ qua cho mình một chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ nhất và còn lại một ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số ô vuông hiện giờ các bạn đang có là 40 ô vuông. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong của phần móc. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình hai chân móc, đó là chân móc thứ hai và chân móc thứ ba, và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ tư này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình hai mũi móc xích. Tiếp tục bỏ qua cho mình hai chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ nhất và dòng thứ hai như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng lẻ các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc, và các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ như vậy cho đến hết dòng thứ 48. Và tổng số ô vuông sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 40 ô vuông, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 48 nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 48 rồi thì các bạn đã móc xong phần tay áo thứ nhất, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần tay áo thứ hai cho mình, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần tay áo thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo thứ hai nha. Ok, sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại rồi thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo crop top lưới ô vuông như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới, mình sẽ có trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like, và nếu đây là đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video về hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.